từ Bình Dương xuống luôn phải không? À. Từ Bình Dương xuống mua cái chống Tama anh. Đó. Đâu anh đưa cái hiệu lên đi. Hiệu lên màn hình kìa. Rồi. Đó. Sử dụng mua cái chống Tama chặt sữa nha. Rồi mình biết sân phong quả tấu chơi vui thôi. Đánh chậm. Sẵn là test chống luôn, test chống này lát đem về Bình Dương là tối nay rửa luôn á. Rửa luôn.